muốn ao câu cá cho đời thì phao câu cá cho đời. Sinh ra trên đời không được chọn tất cả những điều mình làm, gia đình cũng thế, không ai cần biết những thứ mình làm. Ha ha ha, mọi người cứ trách cũng không biết con mình làm sao. Như vậy cứ lớn lên thôi, trong mỗi gia đình hết sầu rồi nghèo. Khắc vào tâm trí tất cả những điều in sâu về những con người khổ cực nghèo ở quê hương tôi. Và một ngày lớn lên, lớn dần lên, rồi lại bình thường, rồi trở lên giàu sang. Ai cũng mơ ước nhà giàu và nhiều tình, nhà giàu nhiều tình và tài là hoàn hảo. Khóc, khóc trong tim tất cả nỗi nhớ về tình thương. Sắc, bao giờ cũng sắc.